Xin chào các bạn. Trong video ngày hôm nay mình xin chia sẻ hình ảnh 4 chiếc máy bay thuê của hãng hàng không Vietjet Air. Đây là những máy bay được Vietjet Air thuê từ hãng FREEBIRD Airlines, một hãng hàng không đến từ Thổ Nhĩ Kỳ. Hôm nay, ngày 9 tháng 5 năm 2025, hãng Vietjet Air chính thức hoàn tất việc trả lại 4 chiếc máy bay này cho FREEBIRD Airlines. Mời các bạn cùng theo dõi cảnh 4 chiếc máy bay lần lượt cất cánh rời sân bay Tân Sơn Nhất, bay ra Hà Nội trước khi chính thức quay trở về Thổ Nhĩ Kỳ. Trước mắt các bạn là chiếc Airbus A320 đầu tiên đang taxi ra đầu đường băng để chuẩn bị cất cánh. Đây là máy bay thuộc hãng hàng không FREEBIRD Airlines. Trong đợt trả máy bay lần này có tổng cộng 4 chiếc Airbus A320, mỗi chiếc mang một màu sơn khác nhau, tạo nên một khung cảnh vô cùng đặc biệt và hiếm thấy tại sân bay Tân Sơn Nhất. Việc các máy bay bay ra Hà Nội trước khi quay về Thổ Nhĩ Kỳ có thể do một số lý do sau. 1. Bàn giao kỹ thuật hoặc thủ tục hành chính. Có thể việc bàn giao chính thức, kiểm tra kỹ thuật cuối cùng hoặc làm thủ tục hải quan được thực hiện tại Hà Nội, nơi có đầy đủ cơ sở kỹ thuật hoặc đại diện liên quan. 2. Điều phối bay, tối ưu hóa hành trình. Việc bay qua Hà Nội trước có thể là để thuận tiện cho lịch trình của phi công ferry, bay chuyển giao hoặc để gom tổ bay, nhiên liệu và các giấy tờ cần thiết trước khi thực hiện hành trình dài về Thổ Nhĩ Kỳ. 3. Vấn đề về slot cất hạ cánh quốc tế. Có thể tại thời điểm đó, sân bay Tân Sơn Nhất không thuận lợi về giờ cất cánh cho chuyến bay quốc tế dài, nên hãng lựa chọn bay ra Hà Nội, nơi dễ điều phối hơn, rồi từ đó bay thẳng về Thổ Nhĩ Kỳ. 4. Yêu cầu từ phía FREEBIRD Airlines hoặc cơ quan hàng không. Đôi khi hãng thuê yêu cầu máy bay tập kết tại một điểm cụ thể để dễ tổ chức bay hồi hương cùng lúc hoặc vì lý do bảo hiểm, kiểm tra trước khi tiếp nhận lại. FREEBIRD Airlines là một hãng hàng không thuê chuyến charter airline có trụ sở chính tại Thổ Nhĩ Kỳ, được thành lập vào năm 2000. Hãng chuyên cung cấp các chuyến bay thuê bao, chủ yếu phục vụ các công ty du lịch và các thị trường châu Âu trong mùa cao điểm du lịch. Dưới đây là một số thông tin cơ bản về FREEBIRD Airlines. Trụ sở Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ. Sân bay chính, sân bay quốc tế Antalya và sân bay Istanbul. Loại hình hoạt động, chủ yếu là các chuyến bay thuê chuyến, charter, không khai thác các đường bay thương mại cố định như các hãng hàng không truyền thống. Đội bay, phần lớn là máy bay Airbus A320. Khách hàng chính, các công ty du lịch châu Âu, đặc biệt là Đức, Hà Lan, Pháp. Anh FREEBIRD Airlines cũng có công ty con là FREEBIRD Airlines Europe đặt tại Malta, phục vụ thị trường EU với máy bay đăng ký châu Âu.
Tiếp theo, trước mắt các bạn là chiếc Airbus A320 thứ hai, hiện đang taxi ra đầu đường băng để chuẩn bị cất cánh. Giống như chiếc đầu tiên, máy bay này cũng thuộc hãng hàng không FREEBIRD Airlines, nhưng có thiết kế đuôi với màu sơn khác biệt, tạo nên điểm nhấn rất đặc trưng cho từng chiếc trong đợt bàn giao lần này. Việc 4 chiếc máy bay Airbus A320 của FREEBIRD Airlines có màu sơn đuôi khác nhau là điều khá đặc biệt và có thể lý giải theo một số nguyên nhân sau. 1. Mỗi chiếc có lịch sử khai thác khác nhau. Dù cùng thuộc đội bay của FREEBIRD Airlines, nhưng các máy bay này có thể từng phục vụ cho các hãng khác trước đó. Khi tiếp nhận lại, hãng có thể chưa sơn đồng bộ lại hoặc giữ nguyên màu đuôi cũ theo thỏa thuận. 2. FREEBIRD Airlines vận hành dưới nhiều thương hiệu phụ. Một số hãng hàng không có thể sử dụng màu sơn khác nhau để phục vụ cho các thị trường khác nhau, hoặc dịch vụ thuê chuyến riêng biệt, charter. Đuôi máy bay là nơi dễ nhận diện nhất, nên có thể mỗi màu đại diện cho một tuyến, khu vực hoặc mục đích sử dụng. 3. Màu sơn thể hiện phân biệt đội bay thuê ướt. Trong nhiều trường hợp, khi cho thuê máy bay kèm tổ bay wet lease, hãng cho thuê vẫn giữ một số dấu hiệu nhận diện riêng biệt để phân biệt. Màu đuôi là phần thường được điều chỉnh linh hoạt nhất. 4. Lý do kỹ thuật hoặc thời gian. Trước khi chuyển giao, nếu không kịp sơn lại toàn bộ, hãng có thể tạm thời giữ nguyên phần đuôi khác màu trong khi chờ bảo trì sơn đồng bộ sau. Mời các bạn cùng tiếp tục theo dõi hai chiếc máy bay còn lại của hãng FREEBIRD Airlines. Cả hai chiếc sẽ lần lượt taxi ra đường băng và cất cánh rời sân bay Tân Sơn Nhất, khép lại hành trình phục vụ cho hãng Vietjet Air trước khi chính thức quay trở về Thổ Nhĩ Kỳ. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay và muốn ủng hộ mình, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh, like và chia sẻ để mình có thêm động lực làm những video tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.